Kính chào quý vị khán giả đài truyền hình SBTN. Thưa quý vị, hôm nay là chương trình đặc biệt phỏng vấn dân biểu Liên bang Hoa Kỳ Katie Porter. Bà là một trong những ứng cử viên cho chức US Senate của coi như là thượng nghị sĩ của tiểu bang California. Đây là một cái vai trò rất là quan trọng. Mỗi tiểu bang chỉ có 2 thượng nghị sĩ mà thôi. Và hôm nay chúng tôi hân hạnh có bà Katie Porter. Hiện giờ bà đang là dân biểu liên bang, nhưng mà bà đang ứng cử với chức vụ là thượng nghị sĩ của liên bang của nước Mỹ. Dạ vâng, kính thưa quý giả, thì trước khi bắt đầu chương trình, Thắng xin được giới thiệu một chút xíu về cái thân thế của bà dân biểu liên bang Hoa Kỳ Katie Porter, hiện tại là ứng cử viên cho chức vụ thượng nghị sĩ của tiểu bang California. Thì thứ nhất, bà ra trường đại học của đại học Harvard và sau đó đại học Yale, sau đó thì bà tốt nghiệp trường đại học luật đại học Harvard, và bà trước khi trở thành dân biểu của đại diện cho Địa hạt 47 thì bà là giáo sư luật của trường đại học UC Irvine ở tại khu vực của chúng tôi. Và bà Katie Porter là một người rất là nổi tiếng ở trong Hạ viện của Hoa Kỳ, là một người đã dùng cái tấm bảng trắng để mà đặt tất cả những câu hỏi liên quan đến những người mà đã coi như là những công ty thuốc về vấn đề tăng giá không công bằng, cũng như tăng lệ phí đối với những người gây ô nhiễm, và buộc các công ty bảo hiểm phải chịu trách nhiệm về việc lừa dối bệnh nhân và người nộp thuế. Bà là một trong những ít dân biểu và người duy nhất trong cuộc tranh cử về chức vụ thượng nghị sĩ này đã chưa bao giờ nhận tiền từ quỹ vận động PAC, cũng như các công ty từ chối tiền vận động hành lang. Hiện tại thì bà là dân biểu liên bang và bà có ba người con đang sống tại khu vực Irvine, và ba đứa con nhỏ này vẫn đang đi học tại khu vực Irvine. Bà là một người mẹ đơn thân. Xin mời. Vâng. Cảm ơn bà Katie Porter đã tới với đài truyền hình SBTN. Thank you for coming over to SBTN. And we'll have Vietnamese Lunar Year coming. Chúng tôi có ngày Tết sắp tới. Bà có một cái thông điệp nào muốn gửi tới người gốc Việt ở Hoa Kỳ hay không? You have any message for Vietnamese Americans around Orange County? Absolutely. Chúc mừng năm mới. I am very excited to wish everybody a happy new year. I hope it is prosperous and brings good health. And I'm excited that tomorrow I'm going to be walking in the Tet Parade in Westminster. Vâng, bà cho biết là bà rất cảm ơn quý giả, và nhân năm mới thì bà xin chúc mừng quý khán giả một năm an khang và thịnh vượng. Và bà cũng cho biết là vào ngày mai bà sẽ tham dự một buổi diễn hành Tết ở tại thành phố Westminster. Ms. Porter, you were an attorney, advocating for consumer rights. And Vietnam is a communist country, and we believe that they violate a lot of human rights issues, even though we understand that our foreign policy is trying to, cozy up with them. What's your take on that human rights violation of Vietnam? Bà nghĩ sao về cái vấn đề mà Cộng sản Việt Nam họ vi phạm nhân quyền, mặc dù chúng tôi biết là Hoa Kỳ đang có những cái nỗ lực để gần với lại Việt Nam hơn, nhưng mà bà có ý nghĩ như thế nào về cái vấn đề vi phạm nhân quyền của Việt Nam? The United States needs to be a beacon for human rights. We need to stand up for freedom, and that means standing up against communism, against oppression of people for practice of religion, people who are trying to oppress freedom of speech. And I think the reality is we have to be clear-eyed. Vietnam is and remains a communist country with a one-party government, and I'm a proud capitalist, and so I have concerns about Vietnam. I think they are trying very hard to convince the United States that things have changed. But on the ground, when I talk to people here in Orange County, Vietnamese families, people who have relatives in Vietnam, I continue to hear stories about oppression, stories about wrongfully jailing people, and violations of human rights. And so I think the United States needs to push back on that and be very clear that if Vietnam wants to be our trading partner, then it needs to do what we've asked it to do in terms of protecting people's human rights. And I started working on this issue right when the very first day I was sworn into Congress. One of my constituents, Michael Nguyen from Orange County, was wrongfully imprisoned in Vietnam. And it took many years and many phone calls and much pressure from my office, from Congress, from the United States to get him released and back home in Orange County with his wife Helen and 4 daughters. Vâng, thì đã xin được dịch một cách tóm tắt về những gì bà dân biểu Katie Porter vừa mới trình bày. Bà nói cho biết là Hoa Kỳ là một cái ngọn hải đăng về tự do, dân chủ và nhân quyền và chống lại chủ nghĩa cộng sản. Và đó là một trong cái lý do
mà chúng ta cần phải tiếp tục đấu tranh nhân quyền cho khắp nơi trên thế giới. Bà cho biết rằng là Việt Nam cố gắng thuyết phục phía Hoa Kỳ và trên toàn thế giới rằng là Việt Nam đã có thay đổi, nhưng thực chất cái chuyện đó không có. Khi bà đến bà nói chuyện với những người cư dân tại quận Cam và cũng như những người Việt Nam khu vực này, bà mới hiểu rằng là có những cái vấn đề thực sự nó không phải như là những phía bên nhà cầm quyền cộng sản tuyên truyền. Và bà cũng nhắc lại là cách đây một thời gian vừa qua, bà đã là người vận động để giúp cho tù nhân lương tâm là ông Michael Phương Minh Nguyễn, nếu quý khán giả còn nhớ, đã bị Cộng sản Việt Nam tuyên án tù và khi đến Việt Nam và anh Michael Phương Minh Nguyễn đã được tự do và trở về thành phố và được sống với người vợ của anh là bà Helen và cùng như với 4 người con. Vâng, một vấn đề nữa mà chúng ta cũng biết là chính sách của Tổng thống Biden là decoupling với lại phía bên Trung Cộng, tức là thoát ra khỏi có ảnh hưởng của Trung Cộng. Và Việt Nam là một những nước mà được nhận là market economy, tức là một cái nước về vấn đề mà kinh tế thị trường đó. Thì bà nghĩ hai chuyện này nó liên quan như thế nào? One of the foreign policy of our current administration decoupling with China, and we're not depending on them anymore, and we're trying to. And Vietnam is viewed as one of the market economy country, which we have our resources over there, so they can, have our trade with us. What is your point of view in this issue about Vietnam? Well, I am a really proud capitalist, and I have seen time and time again how capitalism is the way that everyday families who work hard, who study, who save, and who start small businesses can get ahead and give their children a better life. I think we have to be, again, really forceful with pointing out the ways in which Vietnam continues to be a socialist and communist country. Control of the resources, control of the means of production. As you know, they're trying to convince the United States that we should denominate them a market economy. But again, I think we have to not think just about what Vietnam wants, but look at what's actually happening in Vietnam. And I wrote to the State Department, to the Department of Commerce, and to the United States government, and went point by point over why Vietnam's economy today doesn't meet the standards of being open and being free that it needs to be for it to be considered a capitalist country like we have here in the United States. That's where we should be pushing Vietnam to go, so people would have the same kinds of economic opportunities and freedoms there that they have here. Dạ vâng, thì đó xin được tóm tắt lời của bà dân biểu Katie Porter. Bà cho biết rằng là hiện tại đó bà là người ủng hộ cái nền kinh tế thị trường, và chỉ có cái kinh tế thị trường như vậy đó, kinh tế tự do, thì con cái của chúng ta mới có thể có một cuộc sống sung túc và tương lai của con của chúng ta. Phía bên Việt Nam thì hiện tại đó chính quyền Việt Nam kiểm soát tất cả mọi thứ, từ các chuỗi cung ứng thương mại và chuỗi cung ứng và các phương tiện sản xuất. Điều này nó không phải phản ánh đúng nghĩa của nền kinh tế thị trường. Và chính mà tôi, tức là bà Katie Porter, đã viết thư cho Bộ Thương mại để nói cho bà biết rằng là hiện tại chính quyền Việt Nam đã không thay đổi như là họ đã từng tìm cách tuyên truyền và thuyết phục chính quyền Tổng thống Joe Biden để mà thay đổi và công nhận họ là một nền kinh tế thị trường. Và chúng tôi nghĩ rằng là bà tiếp tục là yêu cầu phía bên Việt Nam và cũng như phía chính quyền của Hoa Kỳ bắt buộc Việt Nam phải tuân thủ tất cả những cái điều kiện và cái tiêu chí về một nền kinh tế thị trường trước khi có thể công nhận họ. Yeah, if you get your position as if you get elected as a senator, it's very, very important in our foreign policy. Dictatorship, in history, will not be, usually we don't. If we tolerate them, they're gonna invade us. They're gonna, take over us like Hitler in World War II. Now, Ukraine is a story of dictatorship invading another country. What's your take on Ukraine? Because there's a lot of people saying that no, we shouldn't do that. We shouldn't help Ukraine as a faraway country, and we shouldn't, help them militarily. What's your take on that if you get elected as a senator? Yeah, we need to stand up in the United States for democracy, for human rights, and we need to push back against authoritarian dictators. What Putin has done, the Russian leader in Ukraine, is really to challenge and to attack democracy and human rights and freedoms. And the United States has had so many opportunities to push back on that in our country's history. We really have been a place where people could come because this was a place that fought and stood up and advanced freedom around the world. So I think it's very important that the United States understands
understand that this rise of authoritarian government, these efforts to attack, to invade, to take away people's freedoms are really part of a worldwide movement, and they're occurring in Asia, not just in Ukraine. And so I think it's important. I support the United States giving aid to Ukraine so that they can continue to defend themselves and that we can work with our allies to fight for freedom. Dạ vâng, câu hỏi đặt ra là của luật sư Đỗ Phủ là nếu với tư cách nếu mà được thắng cử vào chức vụ thượng nghị sĩ thì bà nghĩ thế nào về việc ủng hộ cho Ukraine? Thì bà cho biết rằng là Hoa Kỳ là một quốc gia đấu tranh cho tự do dân chủ và nhân quyền trên toàn thế giới, và nơi này là nơi mà tất cả những người bị độc tài, bị đàn áp họ đã đến đây. Thì trong trường hợp của ông Putin thì đã tấn công và xâm lăng vào Ukraine thì tất cả những cái chuyện đó cần phải ngăn chặn. Và bà nói rằng nếu mà bà được thắng cử thì bà nói rằng tất cả những nguồn lực mà của Hoa Kỳ nên cần có để ủng hộ cho Ukraine để ngăn chặn cái cuộc tấn công và cũng như cuộc xâm lăng của một chế độ độc tài như trường hợp của ông Putin. Một trong những một cuộc chiến mới nhất là giữa Hamas và bên phía Israel. Chúng ta sẽ trở lại sau phần thông tin thương mại. We'll come back after a break. Cảm ơn quý vị vẫn giữ làn sóng đài truyền hình SBTN. Trở lại với lại dân biểu Katie Porter. Một trong những cái chuyện nóng bỏng của Hoa Kỳ hiện giờ chúng ta vẫn ảnh hưởng đến chúng ta là cuộc chiến giữa người Do Thái và Hamas ở tại vùng Palestine. Đây là một cái chuyện mà nó xảy ra và cuộc chiến đang xảy ra, và chúng ta đang giúp đỡ phía bên Do Thái. Nhưng mà bà nghĩ như thế nào về một cái chuyện cuộc chiến nào rồi cũng phải có một giải pháp? We got to have a solution at some point in time. Hamas and Israel has been since 1947. It's ongoing. Territorial dispute, racial, ethnic. Are you supporting a two-state solution in Hamas right now? I'm a strong supporter of a two-state solution, and the only way that we can bring peace to the Middle East, where there has been so much conflict, so much loss of lives, so many American resources devoted, is to have a two-state solution. So we need to bring an end to this conflict. We need to support the people of Gaza being able to have their own government, their own state, and their freedoms. At the same time, we need to make sure that we are very clear about Hamas and its threats. Hamas is a terrorist organization. It attacked Israel, and it has been, it's involved with Iran, a repressive regime who has been oppressing people's human rights in Iran, as well as fomenting that around the world. So I think it's important that we push for a ceasefire that can be durable, bring a real permanent end to this conflict. And to do that, I think we're going to need to both make sure Israelis and Israel can be safe, but also make sure the people of Gaza can thrive and have more freedoms than they have enjoyed under Hamas and with this conflict with Israel ongoing. Dạ vâng. Và trở lại vấn đề của Do Thái và Palestine và của Hamas, thì bà cho rằng là bà ủng hộ giải pháp hai nhà nước để mà chấm dứt cái tình trạng bất ổn tại vùng Trung Đông. Hoa Kỳ đã đầu tư rất nhiều nguồn lực trong khu vực này, tuy nhiên để có thể được có một cái hòa bình lâu dài thì bắt buộc là phải có một giải pháp hai nhà nước để chấm dứt tình trạng này. Phía Hamas là một tổ chức khủng bố, chúng ta không ủng hộ, nhưng chúng ta ủng hộ có một chính quyền ở tại Gaza để cho những người dân Palestine họ có thể sống một cuộc sống của chính họ. Cùng lúc đó thì an ninh của Do Thái cũng hoàn toàn được bảo đảm. Đó là cái điều rất là quan trọng để có thể mang tới hòa bình. Và vì vậy chúng ta cần ngay có một cuộc ngưng bắn ngay lập tức để mà đưa ra những cái giải pháp sắp tới. That's one of our problems. What about our, our border? The border issue has been one of the vital issues that former President Trump, utilizing Congress and saying that we don't do enough. We haven't solved it yet, and yet now nothing has been done about our border yet. Do you have any point of view on how we solve that border problem? Yeah, I mean, immigration is something that makes America stronger. We value our immigrants. They contribute to our economy. They contribute to our society. They make it more diverse. They help us with our workforce, getting workers here with skills that we don't necessarily have. So I'm a champion for immigration. And I think right here in Orange County, where I live and work, I see how much immigrants contribute, whether it's the University of California, Irvine, where they may come to study, whether it's starting businesses in Orange County.
But what's happening at our border is chaos, and it needs to be a lawful, orderly, and humane, fair immigration system. And if we want people to wait their turn and follow the rules, we have to set up clear rules. And I think what President Trump did was try to just say no to all immigration and kind of make immigrants into the enemy. And I think that is very, very wrong and very, very dangerous. And we've seen what happens here in California and in our communities is when we have a president who doesn't lift up immigrants, then what we see is hate crimes. We see people being attacked. We see kids being bullied because of where they're from, where their families are from. And so I do think it's important that we put resources at the border, that we shut down the fentanyl and the guns that are coming to this country over our border. Those are very serious issues. I want everyone to be safe in their community, and that includes making sure immigrants are safe to continue to come to the United States and to thrive. Về câu hỏi liên quan đến về cái khủng hoảng biên giới thì bà Katie cho biết là bà ủng hộ tất cả những người di dân. Những người di dân đến đây một cách hợp pháp đã cống hiến rất nhiều cho nền kinh tế của Hoa Kỳ, mang đến những tay nghề rất là tốt. Ngay cả quận Cam của chúng ta rất có nhiều người di dân đã thành công về công việc của họ và có một cái cuộc sống rất là ổn định. Tuy nhiên ở biên giới ở phía Nam thì là một sự khủng hoảng rất là lớn. Chính vì vậy mà chúng ta cần phải có một cái một đạo luật rõ ràng để tất cả mọi người đến Hoa Kỳ một cách theo thứ tự và có trật tự như thường, chứ không phải một cuộc khủng hoảng hiện tại. Tuy nhiên cựu tổng thống Donald Trump, ông đã coi như là hủy bỏ và ông xem những người di dân là kẻ thù. Vì chính vì vậy mà nó đưa đến những cái tình trạng là có nhiều người họ nhìn người di dân như là kẻ thù và đưa đến cái tình trạng là kỳ thị chủng tộc và cũng như là thù ghét và đưa đến cái sự bất ổn. Chính vì vậy bà không đồng ý cái chuyện đó, nhưng bà ủng hộ là phải có một cái đạo luật đàng hoàng để giải quyết tình trạng di dân và để tất cả mọi người có thể đến đây làm ăn một cách hợp pháp và trật tự. Our economy now is doing pretty well, I think. In my point of view, inflation, is not that high anymore, and then jobless rate is very low, and that's. But what is your take on our economy, and what is one of the things that you think you accomplished while being a congresswoman? Yeah, I've really focused on bringing costs down for families. And I think we saw during the pandemic how dependent the United States is on our supply chain, how expensive groceries, gas, everyday goods got during the pandemic. So I think it's important that we continue to make sure that small businesses can compete, that we're not just depending on a couple of big corporations, but that we have competition. That's really what it means to be a capitalist country, is to be able to have that competition. In the House of Representatives, I have fought and won victories to bring down the cost of prescription medicine, to make it more affordable for families if they have a loved one who has cancer or gets sick, so they can afford to get those life-saving drugs. During the COVID-19 pandemic, very early on, I think we all remember how scary it was. There were no masks, there were no testing, you couldn't get care at the hospital. And I think my proudest moment was really going toe-to-toe with a Trump official and getting him to agree to make COVID testing free for all Americans, regardless of whether they have health insurance, regardless of their immigration status. And that was a very, very powerful tool. After I got him to say yes to make COVID testing free, we began to see the government distributing tests and making it easier for people to stay safe during the pandemic. Vâng, trở lại về những cái thành công với tư cách là một dân biểu liên bang, bà cho biết là trong cái thời gian vừa qua đó, đặc biệt trong thời Covid-19 á, thì bà đã yêu cầu chính quyền của Tổng thống và cái viên chức Tổng thống Trump là giúp đỡ đưa ra những cái xét nghiệm miễn phí cho Covid-19. Và sau một thời gian tạo áp lực cho chính quyền Trump thì phía bên chính quyền Trump có đồng ý là cung cấp những cái test xét nghiệm Covid-19 hoàn toàn miễn phí. Bà cũng nói rằng một trong cái điều quan trọng nhất là giảm giá cho người California và cũng như tại Hoa Kỳ. Một trong cái điều đó là tránh lệ thuộc quá nhiều vào cái nguồn cung cấp ở nước ngoài và phải giúp đỡ cho những cái cơ sở thương mại nhỏ, tiểu thương để mà làm ăn buôn bán thành công tại Hoa Kỳ. Cùng lúc là làm sao giảm, trong lúc mà bà làm dân biểu, bà đã đấu tranh và để giảm với những công ty thuốc lớn để giảm giá thuốc xuống cho người dân của Hoa Kỳ, đặc biệt là những cái thuốc liên quan những cái căn bệnh hiểm nghèo, chẳng hạn như bệnh ung thư, tất cả những cái căn bệnh đó là những cái công ty lớn họ tăng giá rất là cao, và bà đã đấu tranh để mà giảm được tất cả những cái giá đó cho người dân của Hoa Kỳ.
One of the problem is that the rising cost of housing in California, and what is your plan, your vision, and how we bring down the cost of housing in California for people, affordable housing? Yeah. I got my start here in serving the government in California, trying to help people who had been cheated by banks into loans that were not fair, that had unfair terms. And then often when housing prices fell and people couldn't make the payments, we saw banks cheating people on the way out. And one of the things I hear from so many families, including from my own kids, is worry that they're not going to be able to buy houses in California. Maybe their parents could or their grandparents could, but what about that next generation? I think we all want to see our kids be able to live here in California, to be our neighbors. We want to be able to hold our grandkids. And so it's really important to bring down the cost of housing. That means making sure that we're building more housing, that we're making it more affordable for people with regard to rental housing. A lot of our students who go to university right now in California can't get housing, so they need to be focusing on studying, on getting A's, on getting good grades, not worried about finding housing. So I released a 10-point plan. It's called Housing for All, and it's on my website at katieporter.com. And it talks about how we can build more housing and bring down the costs so that people who are working hard will be able to afford housing. They can go ahead and earn enough through their business to be able to buy a house. That really is the American dream, I think. And it's a big part of what makes America strong as a capitalist country is the opportunity to buy a home. And California needs to do more, and we need a better partner in Washington to make housing affordable. And I'm ready to be that person. Vâng, trở lại về vấn đề nhà cửa thì bà cũng đồng ý rằng nhà cửa tại tiểu bang California rất là cao. Chính vì vậy mà bà làm mọi cách để đưa cái giá nhà cửa xuống rất nhiều. Ngay tại đại học, các trường đại học ở khu vực này, các sinh viên cũng không có nhà cửa để ở. Nhà cửa đó thì có thể cha ông của chúng ta có khả năng mua được nhà, nhưng mà con cái chúng ta và cái thế hệ tương lai có thể sẽ không mua được nhà vì giá nhà quá cao. Chính vì vậy bà đề nghị được 10 điểm để làm sao làm việc với chính phủ liên bang để mà xây thêm nhà và giảm cái giá nhà trong tương lai để cho tất cả những mọi người có thể mua được nhà, vì đó là một cái giấc mơ của Mỹ, làm sao có được một căn nhà, đó là điều quan trọng. 10 điểm của bà đã được để trên trang website của bà là katieporter.com. Vâng, cảm ơn bà dân biểu Katie Porter đã tới với lại đài truyền hình SBTN. Thank you, for coming over to SBTN and speaking to our viewers, and hopefully, the election coming out and you decide who you vote for, who you like, the viewpoint. Những người gốc Việt sẽ nghe bà nói chuyện và sẽ coi quan điểm của bà, và họ sẽ đi bầu trong kỳ bầu cử primary sơ bộ này. They will come out and vote, and hopefully you get what you deserve because you came out and you spoke to them and you convey you let them see your message. Absolutely. Thank you so much. Cảm ơn bà.